Ôi thằng này còn chén vào chịu. Xong đâm này, đâm đấy, nói rồi. Chị có về quê không? Ui xong dính trưởng. Nói rồi mà đi tạt đầu à. Xong phim Vĩnh Việt Cụ. Úi giời. Mẹ mày cứ đi như thế thì chết. Ôi giời ơi, đi ngược chiều từ lên trên. Như nào anh? Thì thuế thành phố Hà Nội cũng đã đồng hành cùng hộ kinh doanh để có những cái sự chuẩn bị cho cái việc chuyển đổi từ cái khoán sang P2. Thì ông ghi nhận những cái khó khăn của các hộ kinh doanh hay gặp phải là gì? Vâng, có thể nói là cái khó khăn của hộ kinh doanh ấy là đang phải chuyển từ một cái cơ chế khoán vừa khai doanh thu bằng tính ước lượng sang cái phương thức mới, đó là phải tự khai, tự nộp và tự chịu trách nhiệm. Và các hộ kinh doanh thì cũng sẽ phải làm quen với các cái phần mềm như là phần mềm khai thuế điện tử để có thể giao dịch với cơ quan thuế bằng cái phương thức điện tử theo cái quản trị cái mới. 여기저로밖에 안 보니까. Ôi rồi. 왜 그러지? 택시. 아, 빵꾸 났구나. Những quảng cáo trên mạng xã hội, chị đã mua với số tiền hàng chục triệu đồng cho những sản phẩm thực phẩm chức năng. So với cả tình trạng lúc mà em bắt đầu. Ôi. Cái gì vậy? Ôi, cái thằng xe tải nè. Cái thằng xe tải nè. Sao vậy? Thằng xe tải này nó quẹo, nó cắt đầu thằng kia. Thích cha rồi. Nó không dừng luôn. Sắp đến biển báo tốc độ giới hạn 120 km/h. Thích cha rồi. Nghìn tiền dầu nào nó cũng phải bật điều hòa chứ. Mất cũng còn phải mất cũng phải bật chứ nó gì được. Chứ Là mẹ số nữa lên cho nó mát thì tí nó nhỏ. yêu không? Ok. Yêu. Ô thằng xe công. Ui. Nhìn thấy luôn mình quá quay kịp luôn. Đang đi kia mà. Thằng này tao tạt đâu này? Thằng này mất dạy đấy, cái xe này nó mất dạy lắm. Mất dạy gì, thằng xe con kia ngu. Đâu, thằng này nó tạt em ạ. Nó đi đúng Vâng. Thằng này là ý là nó đang ở cái làn đường. Sức chết cái ông này kìa. Tôi muốn hỏi gì? Chữ X như là gì vậy? Hả? Là chữ X mà chị Sonoko đã nói với chú đó. Rồi Cháu xong. còn quá nhỏ để biết chuyện này. Sau này lớn rồi tìm hiểu sau nha. Kaskia, qua đây tôi nhờ một chút nha. Vncameragiaothong, tôi nghĩ chúng ta đã tìm được áo khoác và nón của tên hung thủ rồi. Xin mời ngài sĩ quan.
Trời ơi, hai thằng đó đụng nhau rồi. Thằng này nè nó quẹt, cái thằng xe tải kia nó quẹt đây này. Để tao ghé tao chích camera đây.